Elodie, một cô gái trẻ đầy mộng mơ bất ngờ bị cuốn vào một âm mưu chết người khi cô đồng ý kết hôn với hoàng tử Henry, một người đàn ông lạnh lùng và tàn nhẫn khi thẳng tay ném người vợ xinh đẹp của mình xuống vực sâu để hiến tế cho một con quái vật. Liệu Elodie có thể tìm ra sự thật đằng sau âm mưu độc ác của gia đình hoàng gia không? Cô sẽ làm thế nào để thoát khỏi móng vuốt của con quái vật khổng lồ? Hãy chuẩn bị để bước vào một thế giới đầy hiểm nguy và chứng kiến hành trình kỳ diệu của Elodie. Tại vương quốc Auri, nhà vua và các hiệp sĩ của mình cưỡi ngựa băng qua những ngọn đồi khi họ đuổi theo một con rồng. Họ đi theo con quái vật vào một hang động, mọi người thận trọng tiến vào bên trong, bỗng cả nhóm bị giật mình bởi những tiếng gầm đáng sợ. Đức vua ra lệnh cho binh lính sẵn sàng chiến đấu, đột nhiên một luồng lửa dữ dội được phun ra từ miệng con quái vật đã thiêu rụi gần hết số binh lính thiện chiến của đức vua. Sau đó dùng đuôi lần lượt giết chết những người còn lại. Cuối cùng, con rồng tiến gần vua, người quỳ gối sẵn sàng chờ đợi cái chết. Nhiều thế kỷ sau đó, ở một vùng đất xa xôi, Floria và Elodie, con gái của một lãnh chúa địa phương đang nỗ lực bổ củi để giúp những người dân đang chịu đói rét vì mùa đông khắc nghiệt đang tàn phá quê hương của họ. Ngày càng có nhiều người rời đi mỗi ngày, điều đó đang đe dọa sự tồn tại của thị trấn. Bất ngờ, hai chị em nhìn thấy một chiếc xe ngựa đi qua, điều này thật kỳ lạ vì họ không bao giờ có khách. Hai người vội vã trở về nhà để tìm cha của họ là lãnh chúa Lord Bayford và người mẹ kế Lady Bayford. Họ đang nói chuyện với một nữ tu về tương lai của thị trấn. Lord Bayford sau đó thông báo với Elodie rằng gia đình hoàng gia Auri muốn cô kết hôn với hoàng tử của họ. Ban đầu Elodie từ chối, nhưng Bayford thuyết phục cô rằng người cầu hôn Elodie có cả một hạm đội chở đầy vàng và điều đó sẽ giúp cứu sống những người dân của họ trong nhiều năm tới. Một thời gian sau đó, gia đình Elodie vượt biển để đi đến Auri. Khi gần đến nơi, con thuyền đi vào một màn sương mù dày đặc. Mọi người vô cùng hoảng sợ khi nhìn thấy một con quái vật trong bóng tối, nhưng hóa ra đó chỉ là hai bức tượng khổng lồ. Khi đặt chân đến nơi, mọi người vô cùng kinh ngạc trước sự trù phú của vùng đất và sự nguy nga tráng lệ của tòa lâu đài. Người hầu dẫn gia đình Elodie vào một căn phòng và thông báo rằng họ sẽ được gặp hoàng gia vào ngày hôm sau. Elodie đi ra ban công để ngắm cảnh, cô tình cờ nhìn thấy một cô gái trạc tuổi mình ở ban công đối diện, nhưng cả hai chưa kịp nói chuyện thì người hầu đã yêu cầu cô gái kia đi vào bên trong. Đêm đó, Elodie không thể nào chợp mắt được nên đã dậy để vẽ tranh, sau đó cô đi ra ban công để tận hưởng không khí trong lành và nhìn sang căn phòng của cô gái bên kia. Elodie cũng ngạc nhiên khi nhìn thấy những ngọn đuốc ở đằng xa, cô tự hỏi tại sao lại có người lên núi vào lúc đêm thế này. Ngày hôm sau, gia đình Elodie đến gặp hoàng gia, nữ hoàng Isabel nói rằng Elodie nên dành chút thời gian đi dạo cùng hoàng tử Henry trước đám cưới. Sau những giây phút bối rối ban đầu, Elodie và Henry đã trở nên thân thiện hơn, cả hai đã trò chuyện rất vui vẻ. Sau khi Henry khen ngợi kỹ năng nghệ thuật của Elodie trong lá thư của cô ấy, Elodie hỏi về những ngọn đuốc mà cô ấy nhìn thấy đêm qua. Henry giải thích rằng đây là một trong 3 nghi lễ cổ xưa để tôn vinh tổ tiên của họ. Trong khi đó ở lâu đài, lãnh chúa Bayford đã thảo luận xong với nữ hoàng Isabel, nhưng ông ấy tỏ ra không hài lòng. Bà Lady cố gắng hỏi Lord Bayford, nhưng ông ấy cáu kỉnh và nói rằng không có chuyện gì xảy ra. Lady đến tìm gặp nữ hoàng Isabel, nhưng bà ta không mấy thiện cảm với Lady. Khi Lady nói rằng cô ấy nghĩ hai gia đình nên gắn kết và hòa hợp, nhưng Isabel nói đây chỉ là một giao dịch mà thôi. Bà ta cần một công chúa và gia đình Lord Bayford cần tiền. Bà ta kiêu ngạo nhắc rằng Lady chỉ là con của một người thợ dệt, vì vậy không nên quên địa vị của mình. Sau đó bà ta lạnh lùng rời đi trước tiếng thở dài của Lady. Tối hôm đó Lady lo lắng đến nói với Elodie rằng cô cảm thấy có điều gì đó đáng ngờ đang xảy ra. Lady nghĩ đám cưới nên bị hủy bỏ, nhưng hai người chưa kịp thảo luận thêm thì Lord Bayford xuất hiện và yêu cầu mọi người đi ngủ. Sáng hôm sau, những người hầu giúp Elodie chuẩn bị sẵn sàng cho lễ cưới. Họ mặc cho cô ấy một chiếc váy, sau đó dắt một con dao cùn trước ngực và một bộ khuếch tán nước hoa. Đám cưới của hai người diễn ra trước sự chứng kiến của mọi người trong lâu đài. Henry và Elodie trao nhẫn cưới cho nhau. Elodie trao nụ hôn đầu cho hoàng tử Henry và cô ấy được trao vương miện cho riêng mình. Sau đó chào tạm biệt gia đình và lên xe ngựa đi cùng Henry. Họ sẽ tham gia một nghi lễ cổ xưa trên núi. Henry dẫn vợ mình lên núi. Elodie vui vẻ đi theo mà không biết điều gì đang chờ đợi mình phía trước. Sau khi hai người đi đến cửa hang, Elodie đã sốc khi thấy một nhóm người đeo mặt nạ vàng đáng sợ, chưa kể Isabel còn ăn mặc như một nữ tu. Nữ hoàng đưa cho Elodie một đồng xu và nói rằng cô ấy sẽ giúp bảo vệ vương quốc. Sau đó bà ta dẫn Isabel đi vào bên trong. Bà ta kể rằng khi tổ tiên của họ đến hòn đảo này, họ phát hiện ra một con rồng sống ở đó như là con cuối cùng của đồng loại. Con rồng tấn công ngôi làng ngay khi thấy con người định cư nên nhà vua đã tập hợp binh lính của mình và cố gắng chiến đấu với con quái thú. Tuy nhiên, con rồng đã giết chết tất cả mọi người ngoại trừ nhà vua, người đã phải từ bỏ 3 cô con gái của mình để hòn đảo được yên ổn. Isabel giải thích rằng mỗi thế hệ đều tưởng nhớ đến sự hy sinh của nhà vua, sau đó rạch tay của Henry và Elodie, rồi đặt tay hai người lại với nhau để trộn máu và phủ chúng bằng một tấm vải, thông báo rằng Elodie giờ đã chính thức mang dòng máu hoàng gia. Elodie ném đồng xu xuống vực sâu vì nghĩ rằng nghi lễ đã kết thúc. Henry bế cô lên khiến Elodie vô cùng hạnh phúc, nhưng khi vừa đi đến giữa cây cầu,
Bất ngờ anh ta xin lỗi và ném Elodie xuống vực sâu. Cô sợ hãi kinh hoàng la hét cho đến khi rơi xuống vũng bùn và bất tỉnh. Một lúc sau, Elodie tỉnh dậy với nhiều vết bầm tím trên cơ thể, nhưng cô vẫn đứng dậy và bắt đầu kêu cứu. Elodie gào khóc trong tuyệt vọng nhưng không một ai nghe thấy. Tuy nhiên giọng nói của cô đã đánh thức con rồng ẩn sâu trong hang, và chính sự tuyệt vọng của Elodie đã biến thành cơn thịnh nộ. Cô ném bỏ những món đồ trang sức trước khi cố gắng tìm cách thoát thân. Thật không may, Elodie lại bị trượt chân ngã. Đúng lúc đó cô nhìn thấy những đồ trang sức khác không thuộc về mình và nhận ra hoàng gia đã hiến tế các cô gái cho rồng trong nhiều năm. Đột nhiên cô nghe thấy tiếng động và quay lại thì thấy bên trong hang có ánh sáng. Cô thận trọng đi vào trong và thấy một con chim đang bốc cháy. Ngay lập tức Elodie dùng một ít đất để dập lửa nhưng đã quá muộn. Bỗng một tiếng gầm vang lên trong hang động và hàng trăm con chim bốc cháy lao ra. Chỉ trong tích tắc những con chim đã bị thiêu rụi. Elodie cố gắng tìm lối thoát nhưng chỉ đứng đờ người khi nhìn thấy con rồng đang lao tới. Cô chạy trốn sau một mỏm đá và nghe tiếng con rồng cất lên. Nó nói rằng mọi thế hệ hoàng gia đều phải trả nợ và cô có thể ngửi thấy mùi của hoàng tộc trong máu của cô. Elodie nhìn vào vết cắt trên tay và nhận ra buổi lễ được thực hiện để lừa con rồng. Con quái vật bảo Elodie chạy đi và cô ấy lập tức làm theo. Elodie cố chạy thật nhanh vào một đường hầm trong khi ngọn lửa con rồng phun ra như muốn nuốt chửng cô ấy, nhưng cuối cùng Elodie cũng tìm được nơi an toàn. Có một thi thể bị cháy ở đó và cô nhận ra đó chính là cô gái mà cô nhìn thấy trên ban công. Khi nghe thấy tiếng con rồng đuổi theo mình lần nữa, Elodie cố gắng trốn thoát qua một cái lỗ nhỏ, nhưng chiếc váy của cô bị mắc kẹt trong đó. Ngọn lửa ngày càng đến gần và sau rất nhiều nỗ lực, Elodie đã gỡ được khung của chiếc váy và tiếp tục bỏ chạy rồi trốn trong một hang động nhỏ hơn, nhưng ngọn lửa vẫn khiến cô bị bỏng và hét lên trong đau đớn. Con rồng nghe thấy tiếng Elodie, nhưng nó không thể tiếp cận cô bởi cơ thể khổng lồ của nó. Khi con rồng biến mất, Elodie nhớ lại con dao găm cùn và mài nó vào một tảng đá để cắt một phần váy của mình. Vết đau ở chân khiến cô đau không chịu nổi nhưng vẫn cố gắng vượt qua và băng bó vết thương bằng mảnh vải rách, sau đó mở bộ khuếch tán và đốt một chút lửa vào đó để dùng làm đèn lồng. Cô ấy bắt đầu khám phá hang động và cuối cùng tìm thấy một lối đi. Cô bắt đầu bò qua nhưng chiếc váy lại bị kẹt trong đó. Elodie cố để thoát ra nhưng lại bị trượt xuống một khe đá. Cô ấy cố gắng hết sức bám thật chặt, nhưng đôi tay bị thương và mỏi nên Elodie rơi xuống đất và ngọn lửa trong bộ khuếch tán cũng tắt. Quyết không chùn bước, Elodie gượng dậy bám vào tường bước đi, quyết tâm đi đến nơi phát ra ánh sáng mà cô nhìn thấy ở phía xa, nhưng bất ngờ trượt chân suýt rơi khỏi mép vách đá. Elodie vẫn có thể nhìn thấy ánh sáng ở phía bên kia nên sau khi tháo chiếc nhẫn cưới và ném nó xuống vực sâu, cô lùi lại và chạy để thực hiện một cú nhảy. Phía bên kia vách đá trơn trượt, cô không thể bám trụ nhưng may mắn khi trượt xuống, thắt lưng của cô bị kẹt vào một tảng đá, nó nhanh chóng bị đứt. Tuy nhiên nó giúp cô có đủ thời gian để rút con dao găm ra và cắm nó vào một vết nứt để giữ chặt và treo mình trên đó. Sau rất nhiều nỗ lực, cuối cùng Elodie cũng thoát chết. Cô nhìn thấy ánh sáng phát ra từ những con sâu phát sáng dễ thương. Sau khi kiểm tra thấy chúng không cắn, Elodie xé ống tay áo của mình và cho một đống sâu vào bên trong để làm một chiếc đèn lồng mới. Sau đó cô tiếp tục bước đi và tìm thấy một cái hồ nhỏ, nhưng cô không thể thỏa mãn cơn khát của mình. Hóa ra thực vật trong hang động mang lại cho nó một mùi vị kinh tởm. Tuy nhiên ở phía trên có một khối băng lớn. Elodie cố gắng hứng từng giọt băng để lấp đầy cơn khát của mình. Đột nhiên băng bắt đầu tan nhanh hơn và ánh sáng xuyên qua nó có màu đỏ. Elodie mở mắt ra và phát hiện ra con rồng đang phá băng bằng lửa của mình. Cô lập tức bỏ chạy vào bên trong hang, nhưng con quái vật không thể chạm tới Elodie vì chiếc hang quá nhỏ đối với con quái vật khổng lồ. Cô nhìn thấy một thông điệp trên tường có nội dung ở đây an toàn, nó không thể với tới và được ký bằng chữ V. Khi nhìn xung quanh, Elodie tìm thấy váy của nhiều cô gái và trên một bức tường khác, tên của họ được thêm vào qua nhiều năm, bao gồm cả chữ V thuộc về một cô gái tên Victoria. Elodie tiếc thương cho số phận đau buồn của họ trước khi tháo băng ra khỏi chân, sau đó ôm chiếc đèn lồng và cố gắng ngủ. Đột nhiên cô bắt đầu nhìn thấy bóng ma của những cô gái đã trở thành vật hiến tế trước đó. Đau khổ, sợ hãi và bị phản bội, Victoria đang ghi tên mình vào tường thì bất ngờ quay lại và nói với Elodie rằng tất cả chỉ là dối trá. Đúng lúc đó Elodie tỉnh dậy và phát hiện những con sâu đang bám khắp vết thương ở chân mình. Cô ấy hoảng sợ và bắt đầu loại bỏ chúng, nhưng bỗng nhận ra chất nhờn của sâu có đặc tính chữa bệnh. Bởi vết bỏng ở chân của cô ấy đã bắt đầu lành lại, cô liền dùng con sâu bôi lên các vết thương khác của mình và xin lỗi vì đã đánh giá thấp nó. Lúc này tinh thần của Elodie rất tốt, cô nhìn kỹ xung quanh và nhìn thấy một tấm bản đồ khắc trên đá. Điều đó có nghĩa là ít nhất một cô gái đã thoát ra khỏi đây. Dựa vào những chỉ dẫn trong bản đồ, Elodie sẽ phải tìm đến một ngã ba trong đường hầm và đi theo con đường ở giữa. Đó là con đường dẫn tới tự do. Elodie nhanh chóng xé bỏ tất cả những phần bất tiện trên chiếc váy, khắc tên mình lên đá và bắt đầu hành trình trốn chạy, phớt lờ tiếng gầm gừ đáng sợ của con rồng. Cuối cùng cô nghe thấy một giai điệu phát ra trong hang. Elodie tìm thấy một đường hầm phủ đầy pha lê. Đó là nguyên nhân gây ra tiếng ồn và phát sáng dưới tia nắng vì chúng ở ngay dưới lối ra. Gần đó có một chiếc vương miện có chữ V trên đó, nghĩa là Victoria đã thoát ra ngoài. Để đối phó với những viên pha lê nhọn hoắt, Elodie xé váy để quấn vào tay và chân. Sau đó dùng chiếc vương miện bám vào pha lê để leo lên. Bất ngờ mảnh pha lê vỡ khiến Elodie ngã xuống, nhưng cô đã nỗ lực dùng chiếc vương miện bám vào mảng pha lê giây cuối cùng.
Nghe thấy tiếng con rồng ở gần đó, Elodie vội vã leo lên và cuối cùng cũng đến được lối ra, nhưng cô nhận ra mình đang ở rìa một cái hố rất cao bên sườn núi. Đau khổ và bất lực, Elodie khuỵu xuống và khóc. Đột nhiên tiếng ngựa hí giúp Elodie nhận ra một nhóm người cưỡi ngựa đang tiến đến ngọn núi. Cô ấy cố gắng kêu cứu nhưng không một ai nghe thấy. Đúng lúc đó con rồng bay về phía cô và che lấp cái lỗ. Elodie lùi lại và nhìn thấy trên vách có dòng chữ không an toàn. Gần đó có một bộ xương người, nghĩa là Victoria đã chết ở đó và không bao giờ thoát ra được. Lúc này con rồng chuẩn bị phun lửa, nhưng nó bất ngờ dừng lại khi nghe thấy giọng một người đàn ông gọi tên Elodie. Ngay lập tức nó bay về hướng người đàn ông đó. Hóa ra đó là lãnh chúa Bayford. Ông đi cùng 2 hiệp sĩ và một người dẫn đường để tìm kiếm Elodie. Họ đi xuống hang động bằng một số sợi dây và bắt đầu tìm kiếm bên trong hang. Lúc này Elodie quyết định quay trở lại. Khi đi vào một đường hầm mới, cô bị sốc khi tìm thấy một cái tổ có 3 con rồng con đã chết và nhớ lại những lời của Victoria. Điều đó khiến cô nhận ra Isabel đã nói dối, con rồng không phải là con cuối cùng của đồng loại và nó không tấn công trước. Hóa ra nhà vua đã vào hang để giết tất cả những con rồng con, vì vậy cuộc tấn công của con rồng là một hành động trả thù, nó đã giết tất cả các hiệp sĩ. Nhưng khi đến lượt nhà vua, con rồng nói với ông ấy rằng cái chết đối với ông ta quá dễ dàng, nhưng nó bắt nhà vua phải chịu nỗi đau của nó. Kể từ đó, mỗi thế hệ hoàng gia đã phải hiến tế 3 người con gái ruột của mình, đó là lý do họ tìm những người thay thế và trộn máu để khiến họ trở thành con gái hoàng gia nhằm mục đích lừa con quái vật. Một lúc sau Elodie tìm thấy cha cô và người của ông, nhưng cô vẫn chưa xuất hiện để đảm bảo an toàn. Bất ngờ con rồng tóm lấy một hiệp sĩ, đưa anh ta bay lượn một vòng trên không trước khi ném xuống đất từ độ cao lớn khiến hiệp sĩ đập vào đá và rơi xuống đất chết ngay lập tức. Một người trong số đó sợ hãi bỏ chạy, nhưng con rồng đã tóm lấy anh ta và nghiền nát người đàn ông dưới bàn chân khổng lồ của nó. Sau đó hỏi Lord Bayford lý do tại sao lại đến đây. Lord giải thích rằng ông ấy ở đây để cứu con gái của mình. Sau đó cầm kiếm xông vào tấn công con quái vật, nhưng nó đã dùng đuôi tóm lấy Lord, sau đó thả ông ấy xuống đất và yêu cầu Lord gọi con gái của mình ra. Trong khi đó Elodie quan sát chờ đợi thời điểm thích hợp. Lord Bayford nói với con gái rằng ông đã phạm phải một sai lầm khủng khiếp khi đã đánh đổi đứa con gái yêu quý của mình vì lợi ích của thần dân. Sau đó hét lên yêu cầu Elodie không được bước ra. Ngay lập tức con rồng đẩy ông xuống đất và dùng móng vuốt ấn mạnh vào ngực người cha. Tiếng khóc của Elodie đã thu hút sự chú ý của con rồng và nó bắt đầu tìm kiếm cô ấy. Nhưng đúng lúc đó người dẫn đường đã gây ra tiếng động. Ngay lập tức con rồng đuổi theo vì nghĩ rằng đó là Elodie. Khi con rồng biến mất, Elodie nói lời tạm biệt với cha cô và hôn lên trán ông trước khi ông nhắm mắt. Sau đó cô dùng sợi dây do cha để lại và bắt đầu trèo ra khỏi hang rồng. Lúc này con rồng tìm thấy người dẫn đường và đè chết anh ta trước khi đuổi theo Elodie. Trong lúc ngàn cân treo sợi tóc, Elodie đã gắng hết sức lực của mình và cuối cùng cô cũng thoát khỏi ngọn lửa đang bao trùm lối ra. Ngay lập tức Elodie lên ngựa của cha cô và bắt đầu bỏ chạy khỏi đó. Cô nhanh trí nhảy xuống và trốn dưới một khe đá, trong khi con quái vật đuổi theo con ngựa và thiêu chết nó trong tích tắc. Sau đó con rồng điên cuồng phun lửa trong không trung tạo ra một cơn bão khủng khiếp, một dấu hiệu cho thấy thỏa thuận đã bị phá vỡ. Isabel nhận thấy điều đó nên ngay lập tức cử hiệp sĩ của mình đi bắt cóc Floria. Bà Lady cố gắng ngăn cản họ nhưng lại bị bọn chúng đâm trọng thương. Một lúc sau, khi ngọn lửa kết thúc, Elodie bước ra khỏi nơi ẩn náu và tình cờ gặp Lady khi bà cưỡi ngựa đến tìm trong khi vẫn đang chảy máu. Sau khi biết được chuyện đã xảy ra, Elodie lập tức quay trở lại hang rồng. Trong khi đó Floria được đưa đến cây cầu, tuy nhiên Henry từ chối thực hiện nghi lễ với một đứa trẻ. Isabel phớt lờ anh ta và thay vào đó sử dụng máu của chính mình, cắt tay Floria để pha trộn trước khi ném cô bé xuống vực sâu. Khi Elodie đi đến cây cầu thì không còn thấy ai ở đó. Floria bất tỉnh đã bị con rồng bắt đi, nhưng nó vẫn chưa giết cô bé vì muốn dụ Elodie đến cứu em gái mình. Elodie tuyệt vọng quay trở lại hang rồng. Cô sử dụng kinh nghiệm trước đó của mình để đi theo con đường nhanh nhất đến nó. Sau khi kiểm tra kỹ bản đồ để tìm ra hang ổ của rồng, Elodie chuẩn bị một cái bẫy để đánh lạc hướng con rồng. Khi sợi dây cháy hết, bộ giáp rơi xuống phát ra tiếng động khiến con rồng bay ra khỏi hang để dò xét tình hình. Nhân cơ hội đó Elodie lẻn vào trong hang và đánh thức Floria, sau đó từng bước dìu cô bé ra ngoài. Đúng lúc đó con rồng phát hiện mình bị lừa và quay trở lại hang ổ của mình. Floria nép mình vào vách đá ẩn náu, trong khi Elodie rút kiếm chờ đợi con rồng. Cô cố gắng giải thích rằng họ đã bị nữ hoàng lừa dối, nhưng con rồng không tin cô và quyết tâm giết sạch dòng máu hoàng gia cho đến kẻ cuối cùng. Elodie dùng kiếm đâm vào miệng con rồng và rơi xuống một hồ nước, trong khi con rồng tức giận rút thanh kiếm ra. Lúc này Elodie cố gắng bơi vào bờ. Floria lập tức ném một thanh kiếm khác đến chỗ cô, nhưng Elodie chưa kịp đến chỗ thanh kiếm thì con rồng dùng bàn chân khổng lồ giữ chặt cô lại. Bất ngờ Elodie rút con dao găm đâm vào mắt con rồng khiến nó đau đớn quẳng Elodie xuống đất. Elodie lại chộp lấy thanh kiếm, sau đó chạy về phía con rồng và đâm vào ngực con quái vật. Tuy nhiên nhát đâm không thể làm con rồng bị thương, nó lập tức tóm lấy Elodie nhưng bị cô ấy đâm vào chân khiến nó hét lên đau đớn buộc quẳng cô xuống đất. Khi con rồng tiến đến gần, Elodie nhận thấy lớp bụi bay ngược lại khi thổi vào một mảng đá cong, đột nhiên đầu cô nảy số. Elodie đứng trước mảng đá và thách thức con rồng thiêu rụi cô. Quả nhiên mọi chuyện nằm trong sự tính toán của Elodie, con quái vật đã tự thiêu chính mình. Trong khi con rồng đang thoi thóp,
Elodie cho nó xem vết sẹo trên tay để chứng minh rằng con thú đã giết những cô gái vô tội chứ không phải người của hoàng gia. Con rồng yêu cầu cô kết liễu nó, nhưng Elodie đánh vứt bỏ thanh kiếm và từ chối tiếp tục vòng tròn hận thù này. Sau đó cô dùng rất nhiều con sâu để chữa lành vết thương cho con rồng. Lúc này ở lâu đài, một đám cưới khác đang được tổ chức để họ có thể lừa cô gái tiếp theo. Đột nhiên một đồng xu lăn vào bên trong và tiếp đó là sự xuất hiện của Elodie. Elodie khuyên cô dâu hãy đưa gia đình chạy trốn, sau đó nói với tất cả mọi người rằng họ cũng có thể bỏ chạy nếu muốn, nhưng chỉ những người hầu mới coi trọng lời nói của cô và rời đi. Đúng lúc đó con rồng xuất hiện và phun lửa vào tất cả những người có mặt ở đó, giết chết Isabel và mọi thành viên trong hoàng tộc để trả thù. Khi mọi người đang hoảng sợ, Henry nhắm mắt lại để đón nhận sự trừng phạt vì anh ta biết mình phải trả giá. Toàn bộ lâu đài đã bị thiêu rụi, trong khi Elodie ngẩng cao đầu bước đi. Vài ngày sau, Elodie, Floria và Lady Bayford đã hồi phục và sẵn sàng lên đường trên một con tàu chở đầy vàng và vật tư cho người dân của họ. Và Elodie thậm chí còn bắt đầu gọi Bayford là mẹ thay vì mẹ kế. Trong chuyến đi về nhà, con rồng bay gần đó và gật đầu như muốn nói lời tạm biệt với Elodie.